Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm công thức chuối chiên nha. Rất là giòn ngon với cơm nguội. Chuối thì có độ giòn và xốp nè. Mình để vài tiếng trong ngày không có bị mềm. Thì công thức này các bạn có thể làm ăn hoặc là mình làm để bán, kiếm thêm chút xíu lợi nhuận nha. Chỉ cần thêm một ít cơm nguội thôi là có cái bột, lớp vỏ bột nó giòn rụm mà. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện chuối chiên ngon nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây là 250g bột gạo. Thì mình dùng cái loại bột gạo lọc dạng hạt á. Các bạn có thể dùng bột gạo tẻ hoặc là bột gạo mịn cũng được. Mình dùng tiếp là 50g bột mì ngan hay là bột mì đa dụng. Mình có nữa là 2 muỗng canh bột bắp hay là bột chiên giòn cũng được. 2 muỗng canh cơm nguội, cơm nấu chín các bạn để nguội nha. 2 muỗng canh đường cát vàng, 1 muỗng canh mè trắng mè đen, nửa muỗng cà phê muối, 400ml nước cốt dừa. Nếu không thích béo thì mình thay bằng nước lọc nha, nhưng mà nước cốt dừa thì nó thơm hơn. Rồi cho hết phần cơm, mình cho cùng một chút nước cốt dừa để mình xay cho nó nhuyễn. Các bạn sẽ xay cho phần cơm này nó nhuyễn mịn ra. Rồi mình để qua một bên. Bây giờ pha bột luôn, mình sẽ cho hết 250g bột gạo, 50g bột mì, muối, bột bắp. Phần cơm hồi nãy mình xay ra nè. Cơm sẽ giúp cho cái bột nó nổi, nó dậy hơn và khi chiên lên nó có cái độ giòn ngon. Cho hết vô luôn. Các bạn sẽ trộn sơ nha. Cơm này thì nếu mà không có dùng cơm, các bạn cũng có thể thay bằng 50g đậu xanh, xay ra cho nó mịn. Rồi mình sẽ cho tiếp nước cốt dừa vô. Thì cái lượng nước cốt dừa này mình cho vô từ từ thôi, đừng có cho nhiều. Bước này mình sẽ nhồi bột. Nhồi bột để giúp cho trái chuối của mình nó nở căng á, và bột nó dậy nhanh. Các bạn trộn bột thì cũng được, nhưng mà bánh nó sẽ không ngon. Mình sẽ nhồi luôn, nhồi giống như là mình làm bánh tày yến vậy đó. Nhồi cho bột này nó chảy ra. Nhồi trong vòng 5 cho đến 10 phút luôn, để cho khối bột nó chảy lõn ra vậy nè. Bánh chiên lên cực kỳ giòn luôn á. Rồi bây giờ mình thấy bột vậy là được rồi ha. Mình nhồi được 10 phút rồi đó. Bột nó dậy lên. Trộn sơn cái nữa, các bạn sẽ lấy cái lượng nước cốt dừa hồi nãy còn lại vô. Rồi mình cho đường vô luôn. Tất cả các nguyên liệu còn lại các bạn sẽ cho vô hết luôn nha. Trộn đều lên. Thì mình dùng cái nước cốt dừa này là cái bột của mình nó sẽ hơi lỏng, không có quá đặc. Trộn cho nó thật là đều. Rồi một chút nữa mình có thể gây lại cho nó mịn nha. Phần bột mình đã trộn đều nha. Phần bột thì mình trộn đều lên rồi á. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh nước đường. Đây là cái nước đường làm bánh nướng của mình á, làm bánh trung thu hay là bánh nướng. Còn không có nước đường thì thôi các bạn bỏ qua, hoặc là có thể cho một chút xíu bột nghệ cũng được, cho cái vỏ bột nó đẹp á. Mình sẽ rây phần bột này lại. Tại vì cái phần cơm hồi nãy mình xay thì nó sẽ không có được mịn. Rây lại để bảo đảm bột của mình nó mịn hơn, nó không có bị lợn cợn. Khuấy bột đều trở lại nữa. Rồi các bạn sẽ lấy phần mè mình cho vô luôn. Mè đen thì chiên lên cái bánh nó nổi, còn mè trắng nó không có nổi bánh, nhưng mà khi ăn vào nó rất là thơm. Các bạn sẽ để yên thau bột này ít nhất là nửa tiếng đồng hồ cho bột nó nở ra. Trong thời gian này thì mình chuẩn bị mình chiên với chuối xiêm. Chuối thì chín vừa hơi mùi thôi, đừng có quá mùi mà cũng đừng có sống quá. Đây, bên trong nó vẫn còn nguyên, nó không có bị dập là chuối được. Chuối chín vậy thì các bạn làm cái vỏ bột nó phình lên. Mình sẽ lấy từng trái chuối cho vào trong cái bọc ni lông hoặc là các bạn dùng cái miếng giấy nến cũng được nữa. Ép chuối cho nó dẹp ra. Trái chuối này thì mình chiên cho nó có cái chiều dài, cho nên là cái bề ngang nó cũng vừa thôi, không có quá lớn. Ép vừa mỏng. Xong rồi nè, ép lần lượt nha. Mình dùng khoảng 10 trái chuối
các bạn khuấy bột lại cho nó đều. Rồi mình sẽ dùng cái bột ni lông hồi nãy ép chuối á, các bạn dàn ra một lớp thật là mỏng bột ở bên dưới, giống như là miếng chuối mà mình ép vậy đó. Rồi cái mình lấy cái miếng chuối để lên trên. Ở bên trên mình sẽ cho thêm một lớp bột nữa. Mình thấy đây là cái cách mà dễ nhất luôn á. Còn nếu mà làm chiên á, thì sẽ có cái miếng để mình để miếng chuối lên. Và dầu phải nóng sôi, các bạn hãy thả chuối vô. Và chiên chuối thì các bạn để ở mức lửa trung bình nha, đừng có lớn quá. Mình túm hai cái mép bột lại cho nó gọn. Lần lượt thì mình sẽ cho tiếp những cái miếng chuối còn lại vô. Chảo nhỏ cho nên là mình chiên vừa thôi, còn nếu mà các bạn chiên bằng cái chảo lớn hơn thì chiên nhiều một chút. Chảo này thì mình chiên khoảng 3 trái là nó vừa. Rồi các bạn sẽ xoay chở. Thì mình thấy cái miếng bột chuối ban đầu á, nó vừa xe cái mặt lại. Mình sẽ gấp lên rồi mình nhúng vào thêm một lớp nước bột nữa. Bột này mình pha loãng cho nên là mình nhúng 2 lần. Trái chuối của mình nó mới giòn nha, còn các bạn nhúng một lần nó không có giòn đâu. Và nó cũng không có đủ cái độ căng phình nữa. Và mình chiên lần lượt cho nó khi nó vàng nha. Các bạn chiên đến khi nào mà nó vàng đều vậy nè, cũng xoay qua trở bề vậy nè để cho nó chín đều. Hai mặt chuối nó sẽ vàng và dầu phải ngập chuối. Khi mình thấy trái chuối nó vàng đều ở bên ngoài vừa mắt thì các bạn sẽ vớt nó lên nha, và mình để cho nó ráo dầu. Đây, thành phẩm của mình đã làm xong. Những trái chuối vàng ươm, bóng lưỡng và căng phồng luôn. Các bạn cho thêm chút xíu nước đường á, thì cái vỏ bột của mình nó vàng đẹp. Và có cái màu mình thấy nó cũng giòn rụm nữa ha. Nhưng mà tuy nhiên trong cái bột chuối á, các bạn đừng có pha ngọt quá nha. Nếu mà ngọt quá là cái bột nó cũng hơi bị mềm á. Sẽ có vị ngọt vừa vừa thôi. Qua bên trong nè các bạn, nó căng rỗng ruột luôn á. Trái chuối rất là giòn luôn. Mình chiên lên thì nó vẫn còn hơi nóng nóng. Tất cả các món chiên nào cũng vậy, khi mà ăn nóng nó sẽ ngon hơn. Giòn rụm luôn. Rất là thơm cái mùi nước cốt dừa. Nếu mà không thích béo thì các bạn dùng nước lọc hoặc là sữa đậu nành. Còn nếu nước cốt dừa mà thêm với dầu ăn nữa thì nó hơi béo ha. Nhưng mà lâu lâu mình ăn lần thì không sợ bị mập đâu. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chuối chiên công thức với cơm nguội. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.